Tony xin chào bà con cô bác. Có một chị hỏi Tony nhắn tin cho Tony qua email nói thẳng như thế này: Tony ơi, chị có khoảng 1.000 đô la mỗi tháng tiền hưu trí. Nếu về Việt Nam thì sống có được hay không? Sống ở đâu là hợp lý nhất? Câu hỏi ngắn gọn mà làm cho mình phải suy nghĩ dài lắm. Với 1.000 đô la, khoảng 26 triệu Việt Nam đồng. Nếu sống ở Mỹ thì không đủ đâu. Nhưng mà ở Việt Nam nếu biết cách thì vẫn sống được. Quan trọng là mình chọn đúng chỗ, đúng nhu cầu, đúng cái phong cách sống. Quận 1 thì đắt đỏ, muốn rẻ thì mình phải chui vào cái hẻm nhà nhỏ này nọ, dễ ngập nước lắm. Còn nếu ra các quận xa một chút như là Tân Phú, Tân Bình, quận 7, Thủ Đức này nọ thì có thể thuê được những cái căn studio 5 đến 6-7 triệu một tháng, sạch sẽ, tiện nghi, gần những cái cửa hàng tiện lợi. Có nhiều người quen với Tony ở Việt Nam, người ta ở ghép share nhà, mỗi người 3-4 triệu là có cái chỗ ở riêng, có phòng riêng, rồi có bạn trò chuyện. Dĩ nhiên là mình xài cái bếp chung, cái bếp chung nha. Trong cái video trước Tony làm một cái video ngắn thì nhiều khán giả đã chia sẻ thêm về những cái khu vực sống rẻ hơn nữa, chỉ 200-300 đô mỗi tháng. Vậy 1.000 đô sống ở Việt Nam có đủ không? Mời bà con cùng Tony theo dõi cái video này nha. Tony chia sẻ kỹ hơn. Tony cũng nói rõ hơn là cái video này hoàn toàn là không có cái ý kêu gọi bà con về Việt Nam sống đâu. Mỗi người có cái hoàn cảnh, có cái suy nghĩ, có cái lựa chọn riêng. Tony chỉ đang chia sẻ dựa trên những cái câu hỏi thực tế của một chị sống ở Cali và cái góc nhìn cá nhân khi mà Tony sống ở Việt Nam một thời gian muốn chia sẻ lại thôi. Thật ra 1.000 đô ở Mỹ vẫn sống được nếu như mà mình có nhà cửa ổn định, có con cháu phụ giúp chuyện ăn uống, sinh hoạt thì chắc cũng ok. Nhưng nếu mà tự lập hoàn toàn, thuê nhà, mua bảo hiểm, trả điện nước thì ai sống ở Mỹ cũng biết rất là khó khăn với cái ngân sách là chỉ có 1.000 đô một tháng. Còn nhiều người có con cái lo được ở Mỹ nhưng mà họ vẫn thích về Việt Nam sống vài tháng để mà nghỉ dưỡng, vì họ thích cái cuộc sống ở Việt Nam, thích sống lại những cái ký ức tuổi thơ. Tại vì Việt Nam là nơi nuôi dưỡng ký ức tuổi thơ. Họ sống ở Việt Nam vài tháng rồi lại quay về Mỹ, Úc hay là Canada hay các quốc gia khác. Tại vì ở nước ngoài là cũng là một cái phần đời gắn bó với họ mấy chục năm. Vậy thì ai thấy hợp thì chọn thôi. Tony chỉ chia sẻ thêm thông tin để bà con tham khảo một cách nhẹ nhàng. Sau khi mà Tony đăng một cái video ngắn vài ngày trước chia sẻ câu chuyện này thì rất là nhiều phản hồi nhận được. Rất là nhiều anh chị sống ở Việt Nam, ngay cả ở nước ngoài luôn, đã để lại những cái comment bình luận rất là chi tiết mà Tony rất là thích luôn. Có người nói nếu mà mình đã có nhà ở Việt Nam thì chỉ cần 200-300 đô một tháng là sống dư dả. Còn ai mà phải thuê nhà thì nhiều bạn chia sẻ đó, chỉ cần 500-700 đô là sống khỏe re, thuê được chỗ rất là tốt, ăn uống thoải mái luôn, đi lại tiện lợi luôn. Chỉ là mình sống ở cái khu vực hơi xa trung tâm một chút. Dĩ nhiên là cái mức sống là tùy theo cái nhu cầu và cái phong cách sống của từng người. Có người quen sống đơn giản thì mình thấy nhẹ nhàng. Có người quen cái cách sống kiểu Tây, kiểu Mỹ thì cần điều chỉnh đôi chút khi mà mình về Việt Nam sống. Bây giờ Tony sẽ đọc một vài cái bình luận, một vài cái comment cụ thể để cho bà con cô bác có thêm cái thông tin tham khảo. Quan trọng là mình chọn cái nơi phù hợp với mình chứ không có đúng hay sai ở đâu. Đầu tiên thì Tony khuyên mọi người hãy sống thử ở một nơi nào đó một thời gian ngắn thôi để xem mình có hợp hay không. Không hợp thì mình sẽ chuyển qua cái chỗ khác. Có người thì thích yên tĩnh, có người thích náo nhiệt, tùy cái phong cách của mỗi người. Thích sống ở đâu là tùy vào cái khả năng của mình, cái lối sống của mình, cái sở thích của mình. Miễn sao sáng thức dậy mà mình cảm thấy thoải mái, hạnh phúc, vui vẻ là ok rồi hả bà con ha. Rồi bây giờ để Tony đọc một vài cái comment rất là hay nha. Một bạn này bình luận cũng khá hay.
Sống và tồn tại là hai điều khác nhau. Hầu hết mọi người không nhận thức được sống và tồn tại khác nhau như thế nào. Đúng rồi, mình sống cái cuộc sống mà mình enjoy, mình vui vẻ, nó khác với là mình tồn tại. Tồn tại là mình chỉ là mỗi ngày cho nó trôi qua, sáng đi làm rồi chiều về, cái công việc nó cũng giống y chang như vậy, gọi là tồn tại. Tôi nghĩ như vậy. Có một bạn là bình luận là 600 đô cũng đủ sống tốt, tương đương 15 triệu. Cũng hay ha. 5 triệu đồng Việt Nam sống cũng ok. Có một bạn bình luận như thế này: 26 triệu sống cho một gia đình 4 người, 2 tháng mới hết 26 triệu. Chọn chỗ vừa phải, không phải thành phố cũng không phải quá cái vùng sâu xa. Chọn vừa vừa thôi, chọn ở gần chợ là sống được rồi. Cũng hay ha. Có một bạn này bình luận là 1.000 đô la về Củ Chi sống được 4 tháng nhé. Mướn nhà chỉ 1,5 triệu, bao sạch, còn có vườn trồng rau nuôi gà, ra đường có xe bus đi về Sài Gòn. Cà phê rồi thịt này nọ, đủ thứ hết trơn. Trời, bạn này nói là khuyên là nên sống ở Củ Chi. Mình thuê nhà có 1,5 triệu. Trời ơi, 1.000 đô mà sống được 4 tháng. Cũng là Củ Chi, cũng là cái khu vực, cũng là ngoại thành rồi nha bà con. Có một bạn nói là ở Vĩnh Long 500 đô là sống được nếu không có bệnh. Ở Vĩnh Long là một cái tỉnh mà cũng hơi xa nha. Nằm ở khu vực ở miền Tây á, qua Long An rồi hình như là qua cầu Mỹ Thuận rồi mới tới Vĩnh Long. Có một anh ở Mỹ chia sẻ là sống chung với người lạ cũng không dễ dàng gì đâu. Đúng rồi. Hồi nãy Tony có chia sẻ về có nhiều người bạn của Tony á là thuê một cái căn apartment, một cái căn hộ lớn 3-4 phòng, rồi mỗi người một phòng, nhưng mà họ là bạn bè, cho nên họ sống thoải mái, còn người lạ thì rất là khó sống. Có một chị cũng là ở Mỹ chia sẻ là khi về già có 3.000 đô một tháng, sống được ở đâu? 3.000 một tháng thì ở đâu cũng là tuyệt. Ở đâu cũng là tuyệt. Nói chung là 3.000 một tháng thì tùy cũng sở thích. Mình sống ở Mỹ tiện tặng thì 3.000 cũng được. Nhưng mà Tony cũng có chia sẻ rồi, nếu mà mình không có con cái phụ giúp này nọ, 3.000 đô ở Mỹ mà mình không có nhà cửa luôn thì 3.000 đô cũng hơi là chật vật. Tại mình thuê một cái căn hộ, căn nhà là thấy cũng 2.000 đô rồi. Còn 1.000 đô nữa ăn uống rồi lo bảo hiểm chi phí, tôi nghĩ chắc không đủ. Có một bạn chia sẻ là 26 triệu 1.000 đô một tháng là mình có thể thuê cái căn hộ chung cư ở trung tâm, cũng chỉ có 6 triệu. Còn 20 triệu xài trong một tháng không hết đâu. Cũng hợp lý nếu mà một cái căn hộ ở trung tâm, nhưng mà ở các quận xa thôi. Chứ căn hộ mà ở ngay trung tâm quận 1 thì cái giá 6 triệu chắc không có đâu. Quá trời nhiều bình luận luôn bà con ơi, rất là nhiều bình luận. Có bạn hỏi là Tony có biết chỗ nào cho thuê ở Đồng Nai không? Tony thì không có làm về môi giới, không có phải là broker, không có cho thuê nhà. Tony chỉ chia sẻ thôi. Ở Đồng Nai thì hình như là anh chị lên Google rồi tìm những cái người mà môi giới nhiều người cũng uy tín lắm. Mình tìm cái người mà đàng hoàng rồi mình liên hệ với họ. Có một bạn chia sẻ là 26 triệu sống ở khách sạn cũng được. Nhưng mà cái người bạn mà email cho Tony á, tại Tony có nói chuyện với chị ấy 70 mấy tuổi, chị ấy nói sống ở khách sạn á, thì nó hơi gò bó quá. Mà khách sạn á, ở quận 1 á, chỉ nói là thuê cũng hình như là 600 đô một tháng hay gì đó. Tháng cũng 500-600 đô tiền thuê khách sạn, cho nên chị không có khả năng. Ở quận 1 nó rất là mắc. Có một bạn này chia sẻ là bên Việt Nam làm lương trung bình mỗi tháng chỉ có 5 đến 10 triệu thì 25 triệu sống không thành vấn đề gì hết. Bạn ấy nói là 72 tuổi thì sống thoải mái, tại vì ăn uống không có bao nhiêu, cũng hợp lý. Nhưng mà nhằm khi có thể là
những cái người mà quen cái cuộc sống ở nước ngoài rồi á, thì có thể là họ cần cái cuộc sống nó hơi đầy đủ hơn một chút. Rồi, có một chị chia sẻ là tôi ở bên Mỹ, năm nào tôi cũng về Việt Nam ở 6 tháng. Tôi chỉ ra Nha Trang mướn một căn hộ đầy đủ tiện nghi. Một tháng 6 triệu. Sáng đi uống cà phê với bạn bè, chiều đi tập thể dục, ra biển ngồi, rồi đi ăn vặt. Một tháng chỉ có 1.000 đô thôi. Cái bình luận này là của một người ở Mỹ luôn. Tức là chỉ sống ở Nha Trang, rất là hay, chỉ cần 1.000 đô la mỗi tháng. Một căn hộ đầy đủ tiện nghi 6 triệu. Tony cũng có chia sẻ trong một cái video rồi, là thuê một cái căn hộ, hình như là lúc đó là cái căn hộ Hoàng Quân hay gì đó ở Nha Trang á, là nếu mà bà con nào thích cái vùng biển á, thì có thể sống ở Nha Trang. Rất là hay, cái bình luận này rất là hay ha, nó hợp lý, rất là hợp lý luôn. Chị đó chia sẻ thêm là tôi nghĩ nếu mình là Việt kiều về Việt Nam sống, nếu còn nhà ở Việt Nam, 500 đô sống cũng được thoải mái do cách mình tiêu xài. Còn nếu không có nhà cửa, thuê nhà, với lại chi tiêu hàng tháng tiền điện nước, sáng uống cà phê với bạn bè, đi tập thể dục và chiều đi ăn vặt, một tháng 1.000 đô thoải mái, rất thoải mái. Đừng có tiêu nhiều quá thì cái gì cũng đáp ứng được hết. Rất là hợp lý, đúng rồi. Do làm cái bản tính của mình là chi tiêu như thế nào cho hợp lý đối với cái ngân sách của mình thôi. Tôi nghĩ như vậy. Thưa quý vị và các bạn, tóm lại thì 1.000 đô mỗi tháng sống ở Việt Nam hoàn toàn có thể. Nếu mình biết cách chọn nơi ở phù hợp, điều chỉnh cái lối sống và không đặt kỳ vọng quá cao vào cái tiện nghi kiểu Mỹ. Có người thì thích trung tâm náo nhiệt, nhưng mà cũng có người thì chỉ cần một nơi yên tĩnh, gần chợ, gần siêu thị là thấy vui rồi. Tôi đi chia sẻ không phải kêu gọi bà con về Việt Nam, mà chỉ muốn giúp cô chú đang băn khoăn có thêm thông tin để mà tham khảo thôi. Ở đâu cũng được, miễn sao mình có sức khỏe và niềm vui mỗi ngày. Nếu mà mình có nhà sẵn thì quá tốt, cho thuê thì cũng ok, nếu mình biết tính toán kỹ. Quan trọng là mình thấy phù hợp với cái cách sống của mình thôi. Việt Nam không phải là thiên đường, nhưng là nơi có thể giúp mình tìm lại cái sự bình yên và ký ức tuổi thơ. Tony hay khuyên bà con cô bác là nếu quyết định về Việt Nam thì hãy về Việt Nam sống thử trước một thời gian ngắn. Đừng có thu dọn hết đồ đạc rồi về Việt Nam một chuyến như vậy không hay đâu. Ở Việt Nam nó vui, nhưng mà nếu mình sống ở Mỹ mấy chục năm, về Việt Nam chưa chắc hợp đâu. Hãy về đây sống thử trước, nếu hợp thì mình hãy sống lâu dài. Tony xin chúc cho bà con cô bác, anh chị và các bạn một ngày bình an và hạnh phúc. Xin chào, tạm biệt.